Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Các bạn thân mến, ký sinh trùng máu ở mèo là một trong những căn bệnh thường gặp, nhất là với những con bị bọ chết. Nếu không được chữa trị kịp thời, mèo sẽ bị thiếu máu trầm trọng, thậm chí là tử vong. Vậy, bệnh ký sinh trùng máu ở mèo là gì? Các bạn hãy cùng Dr. Vet tìm hiểu nha! Nhiễm ký sinh trùng máu ở mèo bao gồm nhiều loại bệnh, trong đó các sinh vật ký sinh đã xâm chiếm hệ thống máu của mèo của bạn. Những bệnh này có nguồn gốc và mức độ nghiêm trọng đa dạng, một số dẫn đến bệnh nhẹ, trong khi những trường hợp khác có thể gây thiếu máu trầm trọng, thậm chí là tử vong. Các loại ký sinh trùng gây bệnh có nhiều loại, từ động vật nguyên sinh đơn bào đến các dạng vi khuẩn phức tạp hơn. Mặc dù có nhiều phương pháp lây nhiễm khác nhau, nhưng phần lớn các bệnh nhiễm trùng máu ký sinh này được truyền qua ve và bọ chết. Về triệu chứng mèo nhiễm ký sinh trùng máu, các biểu hiện ký sinh trùng máu ở mèo sẽ khác nhau, tùy thuộc vào loại nhiễm ký sinh trùng khác nhau mà mèo cưng mắc phải. Tuy nhiên, hầu hết trong số này đã có những đặc điểm chung nhất định mà bạn nên theo dõi. Các đặc điểm chung như thiếu máu, mệt mỏi, bơ phờ, ăn mất ngon, sụt cân, níu nhạt, vàng da, tiêu chảy, mất nước, nhiễm trùng đường tiết niệu, sốt, khó thở, lá lách to. Vậy nguyên nhân do đâu gây ra bệnh? Phần lớn các bệnh ký sinh trùng đường máu ở mèo lây lan qua ve và bọ chết. Tuy nhiên, còn có nhiều nguyên nhân khác khiến cho mèo bị nhiễm ký sinh trùng máu, đặc biệt là thông qua mèo hoang. Các nguyên nhân phổ biến gồm có: nguyên nhân thứ nhất, qua ve và bọ chết. Nguyên nhân thứ hai, qua giao phối. Thứ ba là do đánh nhau với những con mèo khác, qua vết xước và từ mèo mẹ lây nhiễm sang mèo con, thông qua truyền máu. Về chẩn đoán, nếu thấy mèo có những triệu chứng trên, bạn nên đưa mèo của mình đến những cơ sở thú y uy tín. Bác sĩ sẽ xem xét lịch sử y tế và triệu chứng của mèo, cung cấp về thông tin chi tiết chế độ ăn của mèo. Nó có tiếp xúc với bất kỳ động vật hoang dã hay thuần hóa nào khác gần đây không? Nó có bị ve, bọ chết hay không? Điều này có khả năng giúp thu hẹp sinh vật gây nhiễm trùng máu ký sinh. Bác sĩ thú y sẽ kiểm tra kỹ lưỡng về liếu mèo của bạn để xác định xem có bất kỳ dấu hiệu thiếu máu nào không, bộ lông mèo của bạn để tìm ve, bọ chết, bất kỳ bằng chứng nào về vết cắn, vết chảy xước hoặc đánh nhau gần đây. Sau đó, các bác sĩ sẽ tiến hành test nhanh hoặc xét nghiệm máu để chẩn đoán được chính xác hơn. Cách điều trị ký sinh trùng máu ở mèo. Cách chữa trị ký sinh trùng máu ở mèo thì có gồm 2 bước. Đầu tiên, xử lý ve, ghẻ, giận, bọ chết bằng các sản phẩm như anti-pocat hoặc Fronin Focat để tiêu diệt các loại ký sinh trùng hút máu trên da. Bước tiếp theo sẽ là giải quyết ký sinh trùng đơn bào. Về việc điều trị sẽ phụ thuộc vào sinh vật chính xác trong xét nghiệm chẩn đoán. Một số loại thuốc ký sinh trùng đường máu bạn có thể tham khảo như Intromidium, Imochem 120. Tùy thuộc vào loại ký sinh trùng đường máu mà bác sĩ thú y sẽ khuyến cáo sử dụng loại thuốc nào cho phù hợp. Bạn nên kết hợp một mũi vitamin B12 bằng sản phẩm Intrafer 100 B12 nhằm tăng quá trình tạo máu, giúp mèo nhanh hồi phục hơn. Hầu hết các trường hợp nhiễm trùng máu ký sinh có khả năng hồi phục hoàn toàn. Điều quan trọng là phải tuân theo hướng dẫn của bác sĩ thú y và nghiêm ngặt trong quá trình sử dụng thuốc, vì nhiều loại ký sinh trùng có thể quay trở lại nếu không được diệt trừ hoàn toàn. Để bạn mèo cưng của mình không gặp phải căn bệnh này thì các bạn nên vệ sinh sạch sẽ cho mèo cưng của mình để không bị ve, bọ chết bằng việc chủ động tẩy ký sinh trùng và phun xịt định kỳ xung quanh môi trường sống của chúng để chúng luôn sạch sẽ ký sinh trùng. Một số sản phẩm các bạn có thể tham khảo như Intermectin của Interchemi Hà Lan, tiêm định kỳ 1 năm 2 đến 3 lần, Fibrin Spray của VB Pharma, phun xịt định kỳ 1 tháng 1 lần, hoặc Antipocat nhỏ gáy 6 tuần 1 lần. Đừng quên việc khử trùng ổ đệm, khay cát, các vị trí mèo hay chơi bằng sản phẩm Deson Super của Interchemi Hà Lan để tiêu diệt các mầm bệnh xung quanh môi trường sống của mèo. Trên đây, Dr. Vet vừa cùng các bạn giải đáp về bệnh ký sinh trùng đường máu ở mèo. Hy vọng rằng các bạn sẽ có thêm kiến thức bổ sung trong quá trình nuôi chó mèo. Mọi thắc mắc hay tư vấn, các bạn có thể liên hệ đến số hotline của Dr. Vet. Đừng quên đăng ký kênh và chia sẻ kênh Dr. Vet để có thêm nhiều kiến thức bổ ích về chó mèo hơn nữa. Xin chào và hẹn gặp lại!